Trong khoảng 30 đến 40 năm trở lại đây, thế giới đang chứng kiến một xu hướng rất lạ nhưng lại cực kỳ rõ ràng. Đó là khi đất liền không còn đủ chỗ, con người bắt đầu lấn ra biển để xây dựng sân bay từ Nhật Bản, Hồng Kông cho đến Hàn Quốc. Và bây giờ câu chuyện đó đang bắt đầu xuất hiện ở Việt Nam. Khi đề xuất xây dựng sân bay trên mặt nước tại Vân Phong được đưa ra, nó ngay lập tức gây ra sự tò mò. Xin được nói rõ đây là đề xuất mà thôi và hiện tại mới chỉ là một đề xuất. Dự án sân bay Vân Phong được đề xuất xây dựng tại xã Vạn Thắng, tỉnh Khánh Hòa, khu vực huyện Vạn Ninh của Khánh Hòa trước đây, cách thành phố Nha Trang cũ khoảng 65 cây số. Câu chuyện về sân bay trên mặt nước không phải bắt đầu từ một giấc mơ viển vông mà từ một đề xuất cụ thể, đó là xây dựng cảng hàng không Vân Phong, diện tích khoảng 497 ha, tức là khoảng 5 km vuông. So với những sân bay khác thì con số này cũng không phải là quá lớn. Công suất dự kiến là khoảng 1,5 triệu khách mỗi năm vào năm 2030 và tăng lên 2,5 triệu khách vào năm 2050 với tổng vốn đầu tư khoảng 9.200 tỷ đồng. Quy mô như này thì vừa phải, không nhỏ và cũng chẳng lớn. Hiểu đơn giản, đây không phải là sân bay để cạnh tranh với những trung tâm hàng không lớn mà là một sân bay kiểu hậu cần, phục vụ cho sự trỗi dậy của một khu vực kinh tế ven biển. Nó giống như việc bạn xây một bến xe mới không phải là để thay thế bến xe trung tâm mà là để phục vụ riêng cho một khu công nghiệp đang phát triển nhanh. Điểm mấu chốt thì nằm ở vị trí. Vân Phong không phải ngẫu nhiên được chọn. Đây là một trong số ít những vịnh tự nhiên ở Việt Nam có độ sâu tốt, kín gió và đặc biệt nằm gần các tuyến hàng hải quốc tế. Nhìn trên bản đồ bạn sẽ thấy các tuyến tàu biển từ Đông Bắc Á xuống Đông Nam Á và sang Trung Đông đi ngang qua khu vực này khá nhiều. Điều đó khiến nơi đây trở thành một ngã tư giao thông ở trên biển. Chính vì vậy, Vân Phong từ lâu đã được định hướng trở thành một khu kinh tế tổng hợp với cảng nước sâu, công nghiệp, năng lượng và hậu cần. Và khi đã có cảng biển lớn, câu chuyện tiếp theo gần như tất yếu, đó là làm sao để hàng hóa từ tàu biển có thể đi tiếp bằng đường hàng không nhanh nhất có thể. Ví dụ, một tàu container hàng từ châu Âu có thể đi đến Vân Phong, sau đó những mặt hàng cần giao gấp sẽ được tách ra, đưa lên máy bay và sang Nhật Bản, Hàn hoặc một địa điểm nào đó chỉ trong vài giờ, còn cái nào không gấp thì tiếp tục đi tàu. Trong bối cảnh thương mại toàn cầu đang ngày càng đòi hỏi tốc độ cao thì cái điều này là cực kỳ quan trọng. Nó giúp cân bằng giữa chi phí và thời gian. Đi tàu thì rẻ nhưng chậm, đi máy bay thì nhanh nhưng mà đắt. Còn kết hợp cả hai, cái gì cần nhanh thì cho đi máy bay, cái gì cần chậm tiếp tục đi tàu, thì chúng ta có một giải pháp ở giữa tối ưu hơn cho nhiều loại hàng hóa. Đây là lý do vì sao nhiều trung tâm hậu cần lớn trên thế giới đều cố gắng kết nối cả cảng biển và sân bay. Tất nhiên, một lần nữa lại phải nhắc lại đây mới chỉ là ý tưởng. Và để biến một ý tưởng trở thành hiện thực là một câu chuyện hoàn toàn khác. Nhưng nếu nhìn vào góc độ chiến lược thì việc đề xuất xây dựng một sân bay tại Vân Phong là một phần trong bức tranh lớn hơn, biến khu vực này trở thành một trung tâm hậu cần mới của Việt Nam ở trong tương lai. Nhưng tại sao không xây ở trên đất liền mà lại xây ở trên biển làm cái gì? Thì đây là câu hỏi rất nhiều người đặt ra. Thực ra thì câu trả lời này cũng khá là Việt Nam, bởi vì đất không phải lúc nào cũng dễ dùng. Nếu xây dựng sân bay trên đất liền, chúng ta cũng sẽ phải đối mặt với một loạt những vấn đề như là giải phóng mặt bằng, di rời dân cư, đền bù, vân vân và vân vân. Những thứ này ở Việt Nam có thể kéo dài nhiều năm. Trong khi đó, xây dựng trên mặt nước giúp tránh nhiều rắc rối, không phải giải tỏa cư dân, không phải đền bù quá nhiều và không phá vỡ hệ thống hiện có. Nhưng đổi lại thì người ta sẽ phải chiến đấu với tự nhiên. Vấn đề lớn nhất của sân bay trên biển không phải là lúc xây mà là cái việc giữ cho nó không chìm, tức là sau khi đã xây xong. Đáy biển thường là bùn, là cát, là trầm tích. Khi chúng ta đổ hàng triệu tấn đất lên đó, nó sẽ bị nén xuống. Giống như chúng ta đang đứng trên một tấm nệm mềm, nó sẽ lún xuống từ từ. Sân bay thì lún nhanh hơn, nhiều hơn và họ phải liên tục bơm thêm đất và gia cố nền. Việt Nam nếu làm sẽ phải đối mặt với bài toán tương tự. Và không chỉ là kỹ thuật mà còn là thời gian. Vì lún nó không chỉ xảy ra trong vòng 1 đến 2 năm mà kéo dài hàng chục năm. Thêm vào nữa, một thách thức với những công trình ở trên biển tại Việt Nam đó là gió bão. Miền Trung, đặc biệt khu vực Khánh Hòa là nơi thường xuyên chịu ảnh hưởng của bão từ Biển Đông, gió mạnh, sóng lớn, nước dâng. Tất cả những kẻ thù của một công trình nằm giữa biển sẽ hình thành như vậy. Sân bay trên đất liền đã khó và sân bay ngoài biển thì chắc chắn sẽ còn khó hơn, bởi vì nó không có lá chắn tự nhiên, nó đứng một mình đối diện với thiên nhiên. Mặc dù khu vực Vân Phong thì cũng khá kín rồi. Đây không chỉ là bài toán kỹ thuật mà còn là bài toán tâm lý đầu tư. Vì bất kỳ nhà đầu tư nào nhìn vào cũng sẽ hỏi nếu có bão lớn chuyện gì sẽ xảy ra. Nhưng thường chúng ta thấy những quốc gia bắt đầu trên đà phát triển và bắt đầu chuyển mình thì cần những công trình biểu tượng như vậy. Và sân bay Vân Phong có thể sẽ là một công trình biểu tượng nếu như nó thực sự được xây dựng.
Bây giờ hãy nhìn sang những quốc gia khác để xem người ta xây dựng sân bay trên biển như thế nào và tại sao họ cần xây, quy mô ra làm sao. Một trong những sân bay trên biển nổi tiếng nhất đó là sân bay Kansai của Nhật Bản. Câu chuyện của sân bay Kansai gần như là huyền thoại trong giới kỹ thuật. Nhật Bản quyết định xây sân bay này từ thập niên 80, không phải vì thích thể hiện đâu mà vì họ không có đất để xây. Thành phố Osaka lúc đó đã quá đông đúc, nếu đặt sân bay trong đất liền thì phải di rời hàng chục nghìn người, chưa kể tiếng ồn máy bay sẽ ảnh hưởng rất lớn đến dân cư. Giải pháp được đưa ra giống như phim viễn tưởng, xây một hòn đảo nhân tạo giữa biển. Người Nhật đã đổ xuống đáy vịnh Osaka hơn 180 triệu mét khối đất đá, tạo ra một hòn đảo dài khoảng 4 cây số, rộng 2,5 cây số. Tổng vốn đầu tư lên đến hơn 20 tỷ đô la Mỹ, biến đây trở thành một trong những dự án hạ tầng đắt đỏ nhất ở trên hành tinh. Nhưng cái giá không chỉ nằm ở tiền. Kansai xây xong thì bắt đầu lún, nền đất biển yếu khiến toàn bộ sân bay chìm dần, có thời điểm lún tới 50 cm mỗi năm. Đến nay, tổng mức lún đạt đến khoảng 8 đến 10 mét. Người Nhật phải bơm liên tục cát ra cố nền, thậm chí nâng cả nhà ga lên để thích nghi. Dù vậy, sân bay Kansai vẫn hoạt động tốt và trở thành một biểu tượng. Nó chứng minh rằng con người có thể bẻ cong địa lý, nhưng cũng nhắc nhở rằng thiên nhiên luôn có cách để đòi lại cái giá của nó. Nếu Kansai là đảo nhân tạo từ con số 0 thì Xích Liệp Giác lại là một sân bay theo kiểu khác. Ở đây là ở Hồng Kông. Hồng Kông đã lấy 2 hòn đảo nhỏ san phẳng chúng rồi đổ thêm đất để mở rộng thành một cái nền khổng lồ. Tổng diện tích của sân bay lên đến hơn 1.200 ha, tức gấp hơn 2 lần dự án Vân Phong của Việt Nam. Dự án này tiêu tốn khoảng 20 tỷ đô la Mỹ và được xem là một trong những công trình tham vọng nhất châu Á thời điểm cuối thế kỷ 20. Lý do xây dựng thì cũng rất đơn giản. Sân bay cũ nằm ở trung tâm thành phố, cực kỳ nguy hiểm khi hạ cánh và không thể mở rộng thêm. Thế nên sân bay mới Xích Liệp Giác gọi là Chelongkok đã ra đời, không chỉ để thay thế mà còn để nâng tầm Hồng Kông trở thành một trung tâm hàng không quốc tế. Và thực sự là nó làm được. Sân bay này hiện phục vụ hàng chục triệu lượt khách mỗi năm và là một trong những trung tâm trung chuyển hàng hóa lớn nhất ở trên thế giới. Điểm đáng chú ý là Hồng Kông không chỉ xây sân bay mà còn xây cả hệ thống đi kèm, cầu, đường cao tốc, tàu điện. Tức là họ không làm một công trình đơn lẻ mà làm cả một cụm công trình. Chúng ta đã qua Nhật Bản, qua Hồng Kông, bây giờ hãy đến với Hàn Quốc. Hàn Quốc xây dựng sân bay Incheon với một tư duy, đó là không chỉ cần một sân bay mà cần một trung tâm trung chuyển cho cả khu vực Đông Bắc Á. Sân bay này được xây trên vùng đất liền giữa 2 hòn đảo với diện tích vào khoảng 5.600 ha, tức gấp hơn 10 lần dự án Vân Phong. Incheon được thiết kế ngay từ đầu để cạnh tranh với Tokyo, Bắc Kinh, Thượng Hải. Công suất hiện tại của sân bay này đã lên đến hàng chục triệu khách mỗi năm và còn tiếp tục mở rộng. Điểm mạnh của Incheon là vị trí, nó nằm ở giữa Trung Quốc, Nhật Bản và Đông Nam Á, giống như một ngã ba hàng không. Điều này giúp Hàn Quốc tận dụng được luồng khách trung chuyển, biến sân bay này thành một cỗ máy kiếm tiền. Câu chuyện của sân bay Incheon cho thấy một điều, xây sân bay trên biển không chỉ để giải quyết vấn đề thiếu đất mà còn là một chiến lược kinh tế dài hạn. Và cuối cùng hãy đến với Trung Đông. Nghe đến Qatar thì nghĩ đến sa mạc, nhưng sân bay Hamad lại có một phần lớn được xây bằng cách lấn biển. Tổng diện tích khoảng 2.200 ha, chi phí hơn 16 tỷ đô. Đây là một trong những sân bay sang trọng nhất thế giới của đại gia dầu mỏ Qatar. Qatar xây sân bay này không phải vì thiếu đất mà vì họ muốn tạo ra một trung tâm trung chuyển toàn cầu. Với vị trí nằm giữa châu Âu và châu Á, Doha trở thành điểm dừng lý tưởng cho những chuyến bay đường dài. Hamad không chỉ là sân bay mà giống như là một showroom của Qatar. Từ thiết kế, dịch vụ đến quy mô đều nhằm thể hiện sức mạnh tài chính và tham vọng của Qatar. Điểm thú vị là dù có tiền, Qatar vẫn phải lấn biển. Điều đó cho thấy, ngay cả khi không thiếu đất, việc xây sân bay ra biển đôi khi vẫn là một lựa chọn tối ưu về quy hoạch, về vận hành và về hình ảnh của một quốc gia. Nhìn vào những sân bay này, chúng ta sẽ thấy một điểm chung. Không ai xây sân bay trên biển chỉ để cho đẹp. Tất cả đều xuất phát từ những bài toán rất cụ thể. Thiếu đất, vị trí chiến lược, tham vọng trở thành trung tâm trung chuyển. Và quan trọng hơn, quy mô của họ đều rất lớn. Vốn đầu tư hàng chục tỷ đô, công suất hàng chục triệu khách mỗi năm. Tức là sân bay trên biển chỉ thực sự hợp lý khi nó phục vụ cho một nhu cầu đủ lớn. Đây chính là điểm khiến câu chuyện của Việt Nam trở nên thú vị. Và nhìn ra thế giới, chúng ta thấy một tiêu chuẩn rất cao. Và câu hỏi đặt ra là Vân Phong, ý tưởng Vân Phong có đủ tầm để đi theo con đường đó hay không? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã dành sự quan tâm cho video này. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại trong các video kế tiếp. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý
và xin được hẹn gặp lại.